Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Anh Hai Lúa Mr. Second Right. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi đến một nơi được mệnh danh là xứ chùa tháp, đó là Campuchia. Xưa nay khi nhắc đến Campuchia, nhiều người thường hay nghĩ ngay đến quần thể Angkor. Tìm hiểu thêm, chúng ta sẽ thấy vô cùng ngạc nhiên với bao điều kỳ thú. Đầu tiên và nổi bật nhất đó là công viên khảo cổ Angkor. Đây là kỳ quan của thế giới về điêu khắc và kiến trúc với hàng trăm đền thờ, trong đó nổi bật là Angkor Thom, Angkor Wat. Trải đều trong diện tích 420 km², tức là nó lớn hơn khoảng 50 lần với diện tích ở khu đền Machu Picchu của nền văn minh Aztec ở Peru. Đây là kinh đô Khmer đầu tiên vào thế kỷ thứ 10 đến thế kỷ thứ 15, tương đương vào thời Đinh cho đến thời Hậu Lê của nước ta, tức là Đinh, Lê, Lý, Trần, vài năm nhà Hồ và đến thời Hậu Lê. Công trình này được xây dựng vào thế kỷ thứ 12 bởi vua Suryavarman đệ nhị. Đây như là một công trình Ấn Độ giáo cho đế chế Khmer. Angkor Wat dần trở thành đền thờ Phật giáo vào cuối thế kỷ thứ 12. Công trình này vẫn luôn chứa đựng rất nhiều bí ẩn về quá trình xây dựng. Các nhà khoa học ước tính rằng quần thể Angkor phải tiêu tốn đến 5 triệu tấn sa thạch. Và với công trình thời đó, con người phải mất hơn 100 năm mới có thể hoàn thành. Thế nhưng người Khmer đã hoàn thành vỏn vẹn chỉ trong vòng 37 năm. Đây thực sự là một điều đáng kinh ngạc. Thêm nữa, cách họ liên kết hàng triệu viên đá với nhau mà không dùng tới một loại vữa nào đã khiến cho các nhà khoa học hiện nay vẫn thắc mắc về cái cách thức đã xây dựng công trình kỳ vĩ này. Giá vé tham quan quần thể Angkor được bán theo ngày và trọn gói vé này được bán ngay tại quầy. Trên vé còn có dán ảnh cá nhân của từng người và được chụp bằng webcam ngay tại quầy vé. Những người Khmer có quốc tịch Khmer hoặc sinh sống tại Campuchia đều được miễn phí vé tham quan Angkor và đền Previhe. Vì đây là di sản thế giới do tổ tiên người Khmer để lại nên con cháu được thừa hưởng. Tất cả những người nước ngoài, kể cả hướng dẫn viên du lịch đều phải mua vé. Các công trình kiến trúc ở cố đô Siem Reap chỉ có thể cao dưới 65 m vì đó là chiều cao của đỉnh tháp lớn nhất ở Angkor Wat. Điều đáng nói là Angkor Wat nằm trên đường vĩ tuyến dài nhất của địa cầu, nên nhiều học giả cho rằng trung tâm Angkor chứa đựng những tinh hoa của vũ trụ. Ngày nay, Angkor Wat trở thành biểu tượng và niềm tin tự hào của người Campuchia, cũng như là một điểm đến thu hút hàng triệu khách du lịch mỗi năm. Độc đáo hơn ở Campuchia là bức phù điêu Linh Ga khổng lồ dưới lòng sông ở thượng nguồn sông Siem Reap.
dài khoảng 4.200 mét, có tên gọi là dòng sông Ngàn Linga trên núi Kolan, với nhiều tượng Linga, tượng Yoni và các tượng thần trong đạo Bà La Môn. Niên đại những tượng này lên đến 1.700 tuổi. Quốc giáo Khmer là Phật giáo Nam Tông. Người đứng đầu gọi là vua Sải, trụ trì chùa cổ Onalong bên cạnh hoàng cung, hay còn được gọi là chùa vàng, chùa bạc. Quốc hoa của người Khmer là hoa cây thị, tiếng Khmer là Chan, tiếng Phạn là Rumdu, hay còn gọi là hoa gạo. Gạo Rumdu được mệnh danh là loại gạo ngon nhất thế giới. Nông nghiệp Campuchia không dùng phân bón hay là thuốc trừ sâu, gia cầm, gia súc, họ đều thả rong. Thủy sản và hải sản được đánh bắt ở tự nhiên. Người Campuchia quan niệm mỗi cái cây, mỗi ngọn cỏ đều có sinh mệnh, nên họ không tự ý chặt phá cây cối, nhất là những cây lâu năm. Nên ở Campuchia, rất nhiều khu rừng được bảo tồn qua hàng ngàn năm. Quan niệm này ngày nay vẫn hiện diện ở các khu vực người Khmer sinh sống ở miền Tây Nam Bộ. Những cây sao, cây dầu, cây thao lao có tuổi đời lên đến 2.000 năm vẫn đang được gìn giữ và bảo tồn. Dọc những con đường từ Kampong Thom lên Siem Reap, quốc lộ 6 liên tục phải uốn cong để tránh hàng chục cây cầu cổ bằng đá ong. Không có ai canh giữ, không có rào chắn, nhưng hơn hàng ngàn năm qua không hề bị mất đi một tảng đá nào. Tola Sap là hồ nước ngọt lớn nhất ở Đông Nam Á. Nó cung cấp nguồn dinh dưỡng cho gần một nửa số cây trồng ở Campuchia và là nguồn cung cấp chính để đánh bắt cá. Hồ nước này phần lớn được tái sinh trong mùa mưa, khi mưa đến làm ngập khu vực trung tâm giữa Siem Reap và Phnom Penh. Hồ này theo tiếng Việt còn gọi là biển hồ. Đây là nguồn cung thủy sản cho các khu vực đồng bằng Nam Bộ. Vào các mùa nước nổi, nước từ biển hồ tràn về, mang trong mình đầy ắp phù sa và tôm cá, mang lại thực phẩm cho con người ở miền Tây Nam Bộ và cả người Sài Gòn. Người Khmer theo chế độ mẫu hệ, con gái thường cưới chồng, con trai phải ở rể. Do phong tục này có sự tích từ núi Tràng và núi Nàng ở Kampong Cham, gần giống với sự tích ao bồ ôm ở Trà Vinh. Vì con trai đã thua trong cuộc thi đắp núi nên phải về nhà con gái để làm rể. Dọc theo các khu chợ Siem Reap, nhãn độc tarantula ở Campuchia lại là một món ăn độc đáo, bởi món ăn này là món khoái khẩu của người dân Campuchia. Đồng thời, nó cũng đã trở thành đặc sản cực kỳ lạ lẫm đối với du khách khi đến tham quan nơi này. Nhện tarantula thường được rán vàng trong chảo ngập dầu, nên sau khi chế biến xong thì món nhện vừa giòn lại vừa thơm. Các du khách có thể dễ dàng tìm thấy các món nhện độc tarantula này bán trên các đường phố với giá từ 30 đến 40 ngàn một con. Ngoài nhện chiên giòn, còn có các món khác như dế chiên, rắn chiên hay áo trùng ve chiên vàng. Nhìn tuy có hơi rợn người một tí, nhưng hương vị thì rất ngon. Các bạn hãy thử một lần nhé. Giao thông công cộng phổ biến ở Campuchia đó là xe túc túc, cũng giống như ở Thái Lan. Đặc biệt hơn, giá phòng và các dịch vụ du lịch đều rẻ hơn ở Việt Nam từ 30 đến 60%. Nên với giá phòng ở nhà nghỉ, các khu du lịch ở Việt Nam, chúng ta có thể ở khách sạn 4 đến 5 sao ở Campuchia rồi. Campuchia chưa có lưới điện quốc gia, cho nên các khách sạn, nhà hàng đều dùng máy phát riêng. Vì thế các bạn đừng ngạc nhiên là tại sao khi vào các nhà hàng 4-5 sao mà đèn đuốc thì cứ mờ mờ ảo ảo như đêm 30.
Mỗi tỉnh ở Campuchia đều có tượng đài riêng gắn với lịch sử hoặc là đặc sản truyền thống của vùng đất. Ví dụ như ở Campuchia thì có tượng đài trái sầu riêng, ở Kép thì có tượng đài con ghẹ biển. Người Campuchia theo đạo Phật nên đầu tóc rất quan trọng với họ. Đầu tóc là thứ linh thiêng nên rất tối kỵ việc xoa đầu, tuyệt đối không xoa đầu trẻ em và tránh đụng vào phụ nữ. Tiếng Khmer khó viết nhưng rất dễ đọc, cứ ghép từng chữ như tiếng Việt. Những từ như áo, mùng, cá kho, thịt quay, các loại bánh xèo, bánh bột lọc, bánh trôi nước đều vay mượn từ tiếng Việt và bỏ dấu đi. Tiếng Việt cũng là ngoại ngữ phổ biến nhất của người Khmer. Ngoài ra tiếng Việt cũng vay mượn các từ của Khmer như Thalao, tức là sarao, cây bằng lăng. Không ít lần chúng ta nghe những chữ bưng trong từ bưng riềng, nó có nghĩa là hồ lớn hay đầm lớn, cũng được vay mượn từ tiếng Khmer. Ngày Tết của người Khmer là Chontanam Thamay, tức là Tết năm mới. Chung ngày này với các nước như Lào là Bumimay, Thái Lan là Songkran, Myanmar là Tháng Giêng, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 4 âm lịch. Những ngày Tết này của người Khmer ở miền Tây Nam Bộ vẫn được giữ cho đến ngày nay. Nhất là lễ cúng trăng Okambok nổi bật ở Trà Vinh với tục thả đèn gió và thả đèn hoa đăng trên ao bờ ôm, tạo ra quang cảnh rất đẹp mắt và lộng lẫy về đêm. Có dịp, các bạn hãy thu xếp cho mình một chuyến đi đến Angkor. Tận dụng thời gian, dậy thật sớm để ngắm bình minh và khám phá vùng đất này đến chiều tối để chiêm ngưỡng hoàng hôn ở nơi đây. Chắc chắn, tất cả sẽ là những trải nghiệm không thể quên trong cuộc đời bạn. Kênh của mình là Anh Hai Lúa Mr. Saigon Rice. Các bạn hãy subscribe để xem thêm nhiều video các bạn nhé.